안녕하세요 여러분. Xin chào các bạn, Huyền Sian, cô giáo nêu Hàn Quốc đây. BTS vừa mới ra bài hát mới có tên là Butter, thế nên là mình đã phải làm ngay một cái bộ móng màu vàng cực kỳ hợp cho mùa hè này. Bạn nào là fan của BTS thì không thể bỏ qua được chiếc video này đâu nhá. Đầu tiên là mình sẽ dùng phần mềm vẽ để thiết kế bộ móng của mình muốn làm ra trước. Mình sẽ chuẩn bị màu trắng sữa với cả màu vàng tươi. Thêm nữa là có màu nhũ Stella của hãng Izumi ở bên Hàn. Mình có sử dụng thêm một ít nhũ màu vàng nhạt. Cái màu của hãng Izumi này thì mình thấy nhũ của nó rất là xinh. Đây là một cái hãng khá là nổi ở bên Hàn. Nó kiểu dạng như là sơn móng không chứa chất độc hại ấy. Đối với cả những màu như màu vàng như thế này thì Huyền nghĩ là các bạn nên sơn 3 lớp. Nghe thì hơi tốn sơn một tí nhở, thế nhưng mà bởi vì là những cái màu nó tươi như thế này ấy, nếu mà các bạn chỉ sơn có 2 lớp thôi thì như thế nó sẽ bị loang lổ và không được đẹp đâu. Mọi người hay comment hỏi là tại sao Huyền không để móng phong nhọn hoặc là phong vuông cho nó sang chảnh. Nhưng mà thực ra thì mình lại thích cái kiểu phong tròn tròn Hàn Quốc như thế này. Vì là tay mình mập, thế nên là nếu mà mình để cái móng phong tròn này thì mình thấy tay trông nó rất là dễ thương nữa. Không biết là có bạn nào có cùng sở thích để móng phong tròn giống mình không nhỉ? Đầu tiên là mình sẽ vẽ cái logo của BTS trước. Cái logo này thì nó có một cái đặc điểm là cái phần tam giác ở phía trên ấy nó sẽ nhọn hơn ở phía bên dưới. Thế nên là các bạn nhớ phải để ý để vẽ cho đúng nhá. Có nhiều bạn hay hỏi về các loại cọ mà Huyền dùng thì Huyền có để một cái link ở phía bên dưới. Các bạn nếu mà muốn xem và mua những cái loại cọ này thì mọi người có thể vào link đấy. Tính mình rất là thích mấy cái bling bling, thế nên là Huyền đã pha thêm cái nhũ này cùng với cả gel cứng móng để làm cho cái trái tim trông nó xinh hơn. Đây là cái hình trái tim nó đang tan chảy ở trên bìa của bài hát lần này. Trông nó khá là dễ thương mọi người ạ. Mà mình phải công nhận là cái nền công nghiệp âm nhạc của Hàn Quốc quá là đỉnh luôn. Bởi vì là mỗi một ca sĩ ra bài hát mới hay là album mới thì họ đều có những cái hình vẽ hoặc là những cái logo hoặc là một cái trend gì đấy mà fan rất là thích. Mà BTS thì được chọn làm nhóm nhạc đại diện cho cái hãng Line chuyên bán mấy cái gấu bông xong rồi những cái đồ dễ thương ở bên Hàn ấy. Chắc chắn là sau cái bài hát này thì ở bên Line sẽ có rất nhiều đồ, ví dụ như kiểu là bút xong rồi tập vở, sổ có hình Butter luôn. Lúc mà Huyền vẽ cái bộ này thì Huyền đang sử dụng một cái cọ cũ. Mọi người nhìn thấy là cái chổi cọ ấy nó còn bị tòe ra trông chán đời vãi. Tuy nhiên là bây giờ thì mình cũng đã mua cọ mới rồi, thế nên là những bạn nào mà bị OCD ấy, thì chắc chắn là sẽ không phải chứng kiến mình dùng cái cọ tòe như này nữa đâu nhá. Vì cái bộ này hầu như chỉ có vẽ thôi, thế nên là mình cũng sẽ chỉ dùng đi dùng lại một cái cây cọ nét như thế này. Huyền vẽ thêm nét trắng vào trong hình của cục bơ để cho cục bơ trông nó sẽ nổi và xinh hơn. Mọi người sẽ thấy là cái nhũ này nó hơi nổi hạt lên trên một chút để mà nó không bị mắc vào quần áo hay là nó không làm cho mặt mình bị xước thì các bạn nhớ phải buff qua một tí đi nhá. Công đoạn mà mình thấy khó nhất đấy chính là công đoạn vẽ được cái phần chữ này. Bởi vì là mỗi loại chữ nó sẽ có một cái kiểu phông khác nhau. Thế nên là khi mà vẽ chữ thì mọi người sẽ phải chú ý quan sát về cái phông đấy. Ví dụ như cái chữ Butter này thì cái phần thanh dọc của nó rất là đậm. Và những cái nét ngang, nét cong ở dưới thì nó lại rất là nhạt. Bạn nào mà mới tập vẽ chưa quen ấy thì cứ vẽ từ từ thôi. Mà các bạn nên đánh dấu trước. Sau đấy thì chúng mình sẽ vẽ theo kiểu là vẽ được một ít xong rồi lại sấy. Như thế thì đến lúc mà các bạn có lỡ bị sai, mọi người vẫn có thể sửa được nhá. Ở cái ngón út thì mình sẽ vẽ phần hiệu ứng giọt nước nó đang chảy xuống. Thực ra đây trông giống như kiểu là nước đường hơn, kiểu nó rất là ngọt ngào ấy. Sau khi mà đã vẽ xong hết rồi thì mọi người nhớ bọc lại một lần bằng lớp cứng móng. Mình thường sấy cái lớp cứng móng này ở chế độ sấy không nóng 99 giây. Sau khi mà cái lớp cứng móng đã khô thì mình sẽ bắt đầu buff hết đi những cái phần mà gồ ghề ở trên móng. Mọi người hay hỏi là tại sao Huyền lại thích để cái móng trông nó dày dày như thế này. Thực ra là mỗi người một sở thích. Có những người thích để móng mỏng tự nhiên, còn như Huyền thì Huyền thích nó phải dày và nó tròn cơ. Ở bên Hàn thì mọi người cũng rất là thích để móng dày. Bởi vì trông cái móng nó cảm giác nó kiểu đầy đặn hơn ấy. Mình không biết được nữa nhưng mà nhìn tay trông khi mà mọi người mà nhìn vào tay mình thì trông nó rất là nổi bật. Sau 1 tiếng rưỡi hì hục tự ngồi vẽ cho bản thân thì cuối cùng mình đã có một cái bộ móng chủ đề BTS khá là xinh rồi. Bạn nào mà chưa nghe bài mới của BTS thì nhớ phải nghe ngay đi nhá. Nếu mà các bạn thấy chiếc video này hay thì hãy đừng quên ấn vào hình tròn để đăng ký cho kênh của mình. Và hãy nhớ ấn vào nút chuông để xem thật nhiều video mới vào mỗi thứ 6 hàng tuần nhá. Huyền cảm ơn mọi người rất nhiều. 여러분, 감사합니다. 안녕.